Tuy rằng giờ cha đã không còn, nhưng ký ức về nồi khổ qua của ông thì vẫn sống mãi trong tôi. Mẹ tôi cũng có đôi lần nấu lại món ăn kỷ niệm đó, có khi biến tấu thành khổ qua kho tàu hũ, nhưng không hiểu sao chẳng có được hương vị như xưa, mặc dù cách làm cũng y hệt. Món khổ qua kho của cha là thứ mà tôi không thể tìm lại được, nhưng tôi luôn tin rằng hương vị ấy sẽ luôn phảng phất trong tâm trí tôi mỗi lần nhớ về cha và năm tháng tuổi thơ tươi đẹp. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Về Nhà Ăn Cơm, được thực hiện dựa trên ý tưởng của Colorman và đội ngũ sáng tạo. Đây chính là nơi chúng ta sống lại những kỷ niệm thân thương về bữa cơm gia đình thông qua những lá thư mà khán giả gửi về cho chương trình. Bởi vì chẳng có ký ức nào về gia đình lại có thể thiếu vắng một mâm cơm. Quý vị và các bạn thân mến, những ký ức đẹp đẽ của tuổi thơ sẽ trở thành hành trang quan trọng đi theo đứa trẻ đến suốt cuộc đời. Và câu chuyện của bạn Tô Hoài Nam sau đây cũng như vậy. Nam kể về tuổi thơ vui vẻ, kể về gia đình, kể về bạn bè, kể về thời thơ ấu lẫy lừng của Nam cùng với chúng bạn. Và đặc biệt Nam kể về người cha và những món ăn lạ lùng do cha của Nam nấu, mà cho đến giờ phút này hương vị đó Nam vẫn còn nhớ mãi. Nào, chúng ta hãy cùng lắng nghe câu chuyện của bạn Nam nhé. Mảnh đất trống cạnh nhà tôi ngày ấy không lớn lắm, nhưng đối với tôi nó lại chính là nơi chứa đựng biết bao nhiêu điều kỳ diệu. Những ngày dành cả mấy tiếng đồng hồ để truy tìm cọng cỏ gà chiến, những hôm cả xóm rủ nhau cúp học đi đá banh, những buổi chiều ý ới tiếng đám trẻ đùa nô, tiếng mẹ cha gọi về ăn tối. Tất cả những điều nhỏ nhặt ấy đều đã được mảnh đất này ghi lại. Ngày đó, đám trẻ tụi tôi mê chơi lắm. Cứ tan học một cái là kéo nhau ra mảnh đất trống chơi đủ thứ trò. Nào là thả diều, bắn bi, nào là nhảy cừu, đuổi bắt. Nhưng được ưa thích nhất vẫn là trò tạt lon kinh điển. Tụi tôi cũng không biết là mình đã kinh qua bao nhiêu loại lon nữa. Lon bia, lon nước ngọt, lon sữa bò, lon nào cũng chơi tới bến. Còn về riêng tôi, không chơi thì thôi, chứ một khi đã tham chiến thì khí thế cứ phải gọi là nhất hội. Nhưng mà thật ra cũng chỉ được cái tinh thần khí thế vậy thôi, chứ tôi chơi cũng không giỏi cho lắm. Ở mảnh đất này còn có vô số loại cây mọc lên, nhất là lúc mùa mưa tới. Tôi ngạc nhiên là có vẻ mỗi mùa, mỗi năm các loại cây lại đa dạng hơn. Hạt giống của chúng không biết có phải gió đưa tới, hay chỉ đơn giản là mấy đứa nhóc trong xóm ăn quả rồi vứt hạt ra. Từ cây đu đủ, cây bưởi, cây chuối cho đến cây ớt, cây tắc, cây chanh vân vân. Tôi tưởng chừng như mảnh đất này có tất cả. Một vườn rau tự nhiên mà cả xóm tôi đều thích. Ai cần gì thì cứ ra đó hái là được. Và tất nhiên vì mảnh đất đó nằm cạnh nhà tôi, nên nhà tôi trở thành người ăn rau của vườn này nhiều nhất. Đặc biệt là một loại trái sần sùi, ăn đắng nghét mà cha tôi thường hái đem về kho: khổ qua. Kỷ niệm lần đầu ăn khổ qua của tôi chẳng thú vị lắm. Đó là lần mẹ tôi nấu canh khổ qua dịp Tết. Tôi phải mất 2 ngày súc miệng rồi ăn đủ thứ hương vị khác để làm biến mất cái vị đắng trong họng. Tôi tự hỏi chẳng biết người ta đang ăn thứ trái đắng như thuốc tây ấy làm gì nữa. Thật chẳng ngon lành chút nào. Cha tôi đặc biệt thích ăn đắng và cay. Ông hay ra mảnh đất trống cạnh nhà vào mỗi cuối tuần và hái khổ qua về đầy một rổ. Mỗi trái cắt làm đôi theo chiều dọc, rồi đem kho nước mắm, chút đường, chút bột ngọt, cho đến khi miếng khổ qua co rút lại còn có một nửa ban đầu. Nhìn miếng khổ qua teo lại gần giống như miếng cá kho, trông cũng thú vị,
nhưng tôi chẳng tin nó sẽ ngon hơn món canh khổ qua là bao.
ơi. Út ơi, về ăn cơm. Kiên. Nam ơi, về ăn cơm con. Dạ. Ừ, về nhá. Nè, Rồi. con nè, ăn cơm xong rồi lên học bài đi nha. Con xin. Vâng, Rồi, con mời ông này. Con ăn món con ăn thử rồi. Ngon hả con? Dạ, dạ thôi Ngọt con. lắm nè. Con không biết ăn. Ngọt quá. Hôm Ngon qua lắm con. mới hái mà. Ngon, con biết ăn, con ăn không được. Hú à. Không ăn được à? Thôi con Sợ ăn cá rồi đi. nữa, không. Cha thường chỉ ăn khổ qua kho với cơm mà ít ăn thịt cá. Nhiều hôm nhà nấu mấy món rất ngon nhưng ông vẫn chung thủy với nồi khổ qua kho của mình. Thấy ông ăn ngon miệng quá nên tôi muốn nếm thử một lần cho biết. Nhân lúc cả nhà không có dưới bếp, tôi đã lén mon men tới nồi khổ qua của cha. Tôi phải nhai cơm trước cho chắc ăn, rồi chọn một miếng nhỏ nhất mà cắn.
thiệt là vị đắng của nó vẫn còn, nhưng tôi lại không cảm thấy quá khó chịu nữa. Tôi bèn ăn hết nguyên miếng. Vị đắng nguyên bản vẫn còn, nhưng giờ đã trở nên thanh tao và dịu hơn rất nhiều. Tôi đoán món này cha tôi học được lúc đi bộ đội, gặp mấy người Khmer họ chỉ cho, chứ chưa từng thấy ai nấu bao giờ. Miếng khổ qua sừng sực, thấm đậm nước kho, nhìn vậy chứ ăn tốn cơm phải biết. Kết quả là chiều hôm đó, cha tôi phát hiện nồi khổ qua vừa kho lúc trưa chỉ còn một nửa. Kể từ ngày hôm đó, cha tôi thường kho nồi khổ qua to gấp đôi bình thường, vì giờ đây trong nhà đã có tận 2 người yêu thích món ấy. Ngoài khổ qua kho, cha tôi lâu lâu còn chế biến mấy món rất lạ. Hồi đi bộ đội trong rừng học được đủ thứ hoa thơm trái lạ. Lâu lâu nhờ mấy người bạn đem về nấu rồi làm chầu nhậu. Ông luôn chừa một phần để cả nhà nếm thử. Chúng lạ lẫm và đặc biệt với tôi đến nỗi nhiều khi tôi ăn mà chẳng biết thành phần nguyên liệu của nó là gì. Tôi nghĩ mình có tâm hồn ăn uống như bây giờ, có lẽ một phần là nhờ những món ăn độc đáo mà ngày xưa cha nấu, được đánh dấu bởi lần thử nghiệm miếng khổ qua kho đầu tiên trong cuộc đời. Tuy rằng giờ cha đã không còn, nhưng ký ức về nồi khổ qua của ông thì vẫn sống mãi trong tôi. Mẹ tôi cũng có đôi lần nấu lại món ăn kỷ niệm đó, có khi biến tấu thành khổ qua kho tàu hũ, nhưng không hiểu sao chẳng có được hương vị như xưa, mặc dù cách làm cũng y hệt. Món khổ qua kho của cha là thứ mà tôi không thể tìm lại được, nhưng tôi luôn tin rằng hương vị ấy sẽ luôn phảng phất trong tâm trí tôi mỗi lần nhớ về cha và năm tháng tuổi thơ tươi đẹp. Quý vị và các bạn thân mến, không biết cảm giác của mọi người sau khi lắng nghe câu chuyện của bạn Tô Hoài Nam như thế nào. Nhưng với mình, một cái cảm giác đắng đắng, nghèn nghèn ở cổ. Có lẽ là trong cuộc sống của chúng ta sẽ có rất nhiều điều đáng trân quý, những cái tình cảm rất đáng trân trọng. Vì thế chúng ta hãy nên trân quý những cái thứ gì vẫn còn ở bên mình trong thời điểm hiện tại. Và hãy sống thật hiếu đạo, hãy sống thật yêu thương để không bao giờ phải hối hận, quý vị và các bạn nhé. Bữa cơm gia đình mà bạn nhớ nhất là gì? Đã bao lâu rồi bạn chưa về nhà ăn cơm? Hãy kết nối với chúng tôi bằng cách chia sẻ câu chuyện của quý vị và các bạn theo địa chỉ bên dưới màn hình các bạn nhé. Còn bây giờ thì Coleman xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.